và thảm họa máy bay khủng khiếp nhất trong lịch sử Hy Lạp. Ngày 14 tháng 8, 2005, chuyến bay 522 của hãng hàng không Helios bao gồm 115 hành khách và 6 phi hành đoàn từ Cộng hòa Séc bay đến Hy Lạp. Trong khi máy bay cất cánh và độ cao đang tăng dần, thì hai phi công đột nhiên nghe cảnh báo, khiến hai phi công này bối rối vì không hiểu lý do vì sao báo động cất cánh lại vang lên, nên họ đã liên lạc với trung tâm kiểm soát không lưu. Sau đó đột nhiên họ mất liên lạc với các phi công. Mọi người đều nghĩ rằng là do không tặc hoặc khủng bố. Hai máy bay chiến đấu F-16 được huy động đến để bám theo. Một tiếng còi áp sát vào chiếc máy bay này, và những gì người phi công này đã chứng kiến vô cùng đáng sợ. Mọi người đều gục đầu bất tỉnh do thiếu oxy vì lỗi của hệ thống điều áp. Sau đó nhiên liệu cạn kiệt nên máy bay này rơi xuống một vòng đồi và không một ai sống sót.